Chào mừng bạn trở lại với kênh File EQ. Hôm nay chúng ta sẽ cùng xem lại trận đấu chuyên nghiệp đầu tiên của Trương Vĩ Lệ. Khi ấy, cô tân binh này đã phải đối đầu với một nhà vô địch bất bại của Nhật Bản. Liệu một huấn luyện viên thể hình có thể làm nên chuyện? Rất nhiều cao thủ UFC đã phải gục ngã trước cô ấy. Vậy thì hôm nay chúng ta hãy cùng xem trận đấu đầu tay của Trương Vĩ Lệ nhé, để xem cô gái trẻ năm đó có thực lực như thế nào. Trong trận đấu chuyên nghiệp đầu tiên, Trương Vĩ Lệ khi đó vẫn còn là một huấn luyện viên thể hình. Nghe tin có giải đấu, cô đã lên đường một cách khá mơ hồ và bay sang Nhật Bản. Cô tham gia một giải đấu ở đây. Giải đấu của Nhật Bản có tên là CAS. Đối thủ của cô là nữ hoàng bất bại của giải CAS, tên là Sasaki Satoko. Phía ban tổ chức Nhật Bản rõ ràng là muốn tìm người để ngôi sao của họ có một chiến thắng đẹp. Cuối cùng họ đã chọn Trương Vĩ Lệ. Chuyện này cũng giống như nhiều giải đấu trong nước thôi. Mục đích là để các võ sĩ chủ nhà có thành tích tốt. Các võ sĩ của chúng ta khi ra nước ngoài cũng thường gặp tình huống tương tự. Họ xem Trương Vĩ Lệ như một lính mới để thử lửa. Họ muốn nữ hoàng bất bại của Nhật Bản có một trận đấu dễ dàng để ngôi sao của họ nâng cao thành tích. Đối đầu với một võ sĩ vô danh thì còn gì dễ hơn nữa. Đúng là một kịch bản hoàn hảo. Chúng ta có thể thấy trước khi trận đấu bắt đầu, võ sĩ Nhật Bản Sasaki Satoko tỏ ra vô cùng kiêu ngạo. Ánh mắt của cô ấy rất sắc bén, trông có vẻ hơi coi thường đối thủ. Có lẽ cô ấy không đánh giá cao Vĩ Lệ, bởi vì người đứng đối diện cô chỉ là một huấn luyện viên thể hình. Nhìn cô gái trẻ lần đầu thượng đài, Trương Vĩ Lệ trông vẫn còn rất non nớt. Cô ấy đang lắng nghe trọng tài giải thích luật, hoàn toàn không có khí chất của một nhà vô địch như bây giờ. Tuy nhiên, ngay trận đầu tiên đã dám thách đấu với nhà vô địch Nhật Bản, thật sự là dũng khí đáng nể. Nói một chút bên lề nhé. Nghe nói phí ra sân của Trương Vĩ Lệ trong trận này chỉ có 2.000 tệ, khoảng 7 triệu VND. Mức phí này là cực kỳ thấp. Nghe nói lúc đó cô ấy đã bị lừa, cũng không rõ thực hư ra sao. Thôi, chúng ta hãy quay trở lại với trận đấu. Trận đấu này mỗi hiệp kéo dài 2 phút và có tổng cộng 3 hiệp. Chính vì vậy, nhịp độ trận đấu sẽ diễn ra rất nhanh. Chúng ta hãy cùng theo dõi diễn biến. Hiệp 1 chính thức bắt đầu. Trương Vĩ Lệ mở màn bằng một cú đạp ngang, lại liên tiếp là một cú đạp ngang nữa. Chúng ta đều biết Vĩ Lệ có xuất thân từ tán thủ, cú đá vòng cầu và đá xoay người. Cô ấy liên tục sử dụng những cú đạp ngang. Sasaki Satoko phản công bằng cú đá tầm thấp nhưng không trúng đích. Nhìn từ đầu trận, Trương Vĩ Lệ thi đấu khá thoải mái. Đạp ngang, 2 cú đạp ngang liên tiếp trúng vào đầu đối thủ, nhưng có vẻ như nó không gây ra sát thương đáng kể. Chúng ta đều biết rằng những cú đạp ngang tiêu hao rất nhiều thể lực. Mặc dù lực đá rất mạnh, nhưng trên võ đài, khả năng chịu đòn của các võ sĩ chuyên nghiệp đều rất tốt. Vì vậy, tác dụng của cú đạp ngang đã bị giảm đi. Đòn đạp ngang vừa tốn sức nên nhiều võ sĩ không thích sử dụng. Nhưng trong trận đấu này, Trương Vĩ Lệ đã dùng nó rất nhiều lần. Hãy xem, đây là trận đấu đầu tiên của cô ấy. Cô ấy đã sử dụng rất nhiều cú đạp ngang. Hầu hết đều là kỹ thuật của tán thủ. Mặc dù lúc đó còn rất trẻ, nhưng cô ấy rất dám ra đòn. Xem kìa, cú đá vòng cầu rồi đá xoay người. Trận đấu đã trôi qua hơn 40 giây. Trương Vĩ Lệ đã tung ra rất nhiều đòn chân. Cô ấy cần phải chú ý đến việc phân phối thể lực. Không thể đòn nào cũng tung hết sức được. Xem cú phản đòn tay sau kìa, mỗi một đòn đều là đòn nặng. Nhà vô địch thì đã sao? Trương Vĩ Lệ tới đây là để thách đấu nhà vô địch. Một kỹ thuật tán thủ rất rõ ràng, bắt chân, đấm thẳng tay sau, kết hợp với cú đá vòng cầu chân phải để phản công. Kỹ thuật tán thủ của Trương Vĩ Lệ thực sự rất tốt, tuyệt vời. Cho đến thời điểm hiện tại, số đòn đánh hiệu quả của Trương Vĩ Lệ vẫn nhiều hơn. Võ sĩ Nhật Bản phần lớn thời gian chỉ biết ôm đầu phòng thủ. Những đòn tấn công của cô ấy vào Trương Vĩ Lệ dường như khá ít. Cứ mỗi lần đối thủ lao vào là Vĩ Lệ lại đạp ngang ra. Phải công nhận rằng khả năng chịu đòn của võ sĩ Nhật Bản này không tồi chút nào. Chịu nhiều đòn như vậy mà vẫn tiếp tục lao lên tấn công. Lối đánh của cô ấy thật sự rất lì lợm. Nhưng các bạn phải biết rằng lúc này Sasaki Satoko đã là một nhà vô địch rồi. Bị một tân binh như Trương Vĩ Lệ đánh cho như thế này thực sự đã rất chật vật rồi. Nhìn tình hình hiện tại, với những cú đạp ngang của Trương Vĩ Lệ, Sasaki Satoko có vẻ hơi lúng túng. Cô ấy chỉ có một cách duy nhất, đó là chịu đòn. Xem bộ pháp linh hoạt và combo đòn tay của Trương Vĩ Lệ kìa. Đánh xong là lập tức lùi ra. Trong hiệp đầu tiên, Trương Vĩ Lệ đã thi đấu thực sự rất xuất sắc. Cú đá vòng cầu nhỏ bằng chân trước và đấm thẳng tay sau. Chúng ta có thể thấy Trương Vĩ Lệ đã tung ra rất nhiều cú đấm thẳng tay sau. Ồ, võ sĩ Nhật Bản đã ngã xuống. Nữ hoàng của Nhật Bản trông thật sự thê thảm. Phải biết rằng lúc này Trương Vĩ Lệ hoàn toàn là một người mới. Lên sàn đã đấu ngay với cấp độ vô địch. Và hiện tại điểm số chắc chắn đang chiếm ưu thế. Giống như bạn lên sàn đấu với Mai Mai Thiessen vậy. Hiệp đầu mà đánh được như thế này,
Có phải là có thể tự hào cả đời rồi không? Trận đấu chỉ còn 10 giây cuối cùng. Hiệp 1, Trương Vĩ Lệ cầm chắc phần thắng, vẫn là cú đạp ngang và đá vòng cầu tầm thấp, tuyệt vời. Võ sĩ Nhật Bản phản công nhưng không trúng đích, tốt lắm. Hiệp 1 kết thúc, trận đấu diễn ra khá quyết liệt. Hãy cùng xem hiệp thứ 2. Trương Vĩ Lệ vẫn mở màn bằng cú đạp ngang, ngay sau đó là cú đá vòng cầu thấp và tiếp tục đạp ngang. Sasaki dường như rất khó chịu với chiến thuật này. Ồ, Trương Vĩ Lệ vừa dính một cú đấm, nhưng cô ấy vẫn tiếp tục duy trì lối đánh tán thủ, liên tục di chuyển và thoát ra. Phải nói rằng, võ sĩ Nhật Bản này thật sự rất trâu bò, chịu đòn quá tốt và liên tục ép sân. Cô ấy giống như một chiếc xe tăng vậy, bạn có đánh thế nào thì tôi cũng không lùi, quá lì lợm. Thực ra, những võ sĩ như thế này cũng rất khó đối phó, bởi vì đó là một thử thách tâm lý đối với Trương Vĩ Lệ. Tôi đã tung ra nhiều đòn nặng như vậy mà bạn không hề sợ hãi, bạn còn tiếp tục tiến lên. Đối với một tân binh như Trương Vĩ Lệ, đó là một bài kiểm tra tâm lý rất lớn. Chúng ta đều biết, các võ sĩ trẻ rất dễ gặp vấn đề về tâm lý. Hãy nhìn xem, võ sĩ Nhật Bản dường như đã phản công liên tiếp vài đòn. Trương Vĩ Lệ phải cẩn thận, mặc dù cô ấy vẫn liên tục di chuyển, nhưng trung tâm của võ đài vẫn đang nằm trong tầm kiểm soát của võ sĩ Nhật Bản. Vì vậy, về mặt thể lực, võ sĩ Nhật Bản chắc chắn sẽ dồi dào hơn. Cảm giác như thể lực của Trương Vĩ Lệ đã có chút suy giảm. Việc liên tục di chuyển và né tránh đã tiêu hao rất nhiều thể lực của cô. Hơn nữa, đối thủ quá lì đòn. Mặc dù thể lực của Trương Vĩ Lệ suy giảm khá nhanh, nhưng mà trong quá trình lùi lại, cô ấy không hề từ bỏ tấn công, vẫn đang liên tục ra đòn. Khi đối thủ lao lên, cô ấy vẫn tung ra những cú đấm phản công. Võ sĩ Nhật Bản này thật sự lì lợm, giống như một chiếc xe ủi đất cứ tiến về phía trước. Những cú đấm của Trương Vĩ Lệ lúc này có phần loạn nhịp. Cô ấy đang thiếu các phương án hiệu quả để khắc chế đối thủ. Đây đã là nửa sau của hiệp 2 rồi. Nếu còn tiếp tục dùng những cú đạp ngang, thể lực đã không còn đủ nữa. Nhìn xem, cú đạp ngang ở cự ly gần đã không còn uy lực. Võ sĩ Nhật Bản đã dồn Trương Vĩ Lệ vào góc đài. Cô ấy tung ra một loạt đòn. Rất may là Trương Vĩ Lệ đã thoát ra được. Lúc này, Trương Vĩ Lệ đã không còn những combo đòn tay liên hoàn nữa. Cô ấy chỉ tung ra những đòn đơn lẻ. Võ sĩ Nhật Bản lại lên gối, liên tiếp 3 lần đổi chân. Ôi, lúc này Trương Vĩ Lệ có vẻ đang gặp nguy hiểm. May mắn là cô ấy đã chống đỡ được đợt tấn công này. Thực ra mà nói, khả năng chịu đòn của Trương Vĩ Lệ cũng rất đáng nể. Võ sĩ Nhật Bản kia, dù đã tung ra rất nhiều đòn, cũng không thể làm lay chuyển được cô ấy. Hai bên ôm ghì nhau ở cự ly gần. Tốt, trọng tài đã tách họ ra. Võ sĩ Nhật Bản thủ thế bằng khuỷu tay, lập tức phản công bằng đòn móc trước và đấm thẳng sau. Trúng đích rồi. Lại một cú đấm nữa trúng vào Trương Vĩ Lệ. Ôi chao, Trương Vĩ Lệ cần phải thoát ra ngay, không thể đứng yên một chỗ được. Bị dồn vào góc đài sẽ cực kỳ bị động. Hai bên lại ôm ghì nhau, không còn cách nào khác. Thực sự cần phải nghỉ một chút. Rất may là hiệp 2 đã kết thúc. Có thể thấy rõ Sasaki Satoko kia trông có vẻ không vui. Vừa rồi cô ấy vẫn muốn tiếp tục tấn công, bởi vì trong mắt cô ấy, đối thủ chỉ là một huấn luyện viên thể hình mà thôi. Việc có thể đấu ngang ngửa với cô như vậy là điều cô ấy không thể ngờ tới. Hiệp đấu thứ 3 bắt đầu. Chúng ta hãy cùng xem Trương Vĩ Lệ sẽ thể hiện như thế nào trong hiệp 3. Sau giờ nghỉ, thể lực của Trương Vĩ Lệ dường như đã hồi phục phần nào. Cô ấy tung cú đá vào giữa người và vài combo đòn tay liên tiếp. Chúng ta có thể thấy khi còn trẻ, sau khi ra đòn, cơ thể của Trương Vĩ Lệ có vẻ hơi mất thăng bằng. Cảm giác như sau khi đánh xong, cơ thể hơi chao đảo. Bây giờ thì khỏi phải nói rồi, cô ấy đã khác xưa rất nhiều. Nhìn xem, cú đạp ngang, liên tiếp là những cú đạp ngang. Võ sĩ Nhật Bản chỉ biết chịu đòn, rồi lại lao lên. Võ sĩ Nhật Bản dường như đã nổi giận, liên tục lao lên phía trước, liên tục tung đòn. Trương Vĩ Lệ vẫn cố gắng dùng cú đạp ngang. Biểu cảm của Trương Vĩ Lệ dường như đã có chút gượng gạo. Lúc này cô ấy đang thở hổn hển, thể lực dường như đã bị ảnh hưởng. Võ sĩ Nhật Bản dường như cũng đã nhận ra điều này. Cô ấy tiếp tục tấn công, tiếp tục ép sân, tiếp tục dồn ép, tiếp tục. Lúc này Trương Vĩ Lệ dường như đã bắt đầu buông tay xuống. Trời ơi, những đòn gối của võ sĩ Nhật Bản khá sắc bén. Có vẻ như Trương Vĩ Lệ đã nhận lời tham gia trận đấu này một cách đột ngột. Sự chuẩn bị có lẽ không được đầy đủ. Lúc này thể lực của cô ấy đã giảm sút nghiêm trọng. Hai bên áp sát, phản công. Nhìn kìa, võ sĩ Nhật Bản dường như đã bị thương, máu mũi đã chảy ra. Mặc dù võ sĩ Nhật Bản này liên tục tiến lên, nhưng cô ấy cũng đã hứng chịu không ít đòn. Chắc chắn cô ấy không ngờ rằng trận đấu cuối cùng trong sự nghiệp, trận đấu giải nghệ của mình,
lại bị đánh cho ra nông nỗi này. Muốn có chiến thắng dễ dàng đâu phải chuyện đơn giản. Một cú đấm đã trúng vào Trương Vĩ Lệ. Trương Vĩ Lệ tiếp tục di chuyển. Võ sĩ Nhật Bản ép rất sát, đấm vào bụng. Liên tiếp là những cú móc vào đầu. Cô ấy áp sát, chuẩn bị ôm đầu lên gối. Lúc này khả năng phòng thủ gối của Trương Vĩ Lệ không tốt lắm. Cô ấy chỉ đẩy ra và bị kéo đầu xuống. Tình huống rất nguy hiểm. Lúc này, lực sát thương từ những cú đấm của Trương Vĩ Lệ, sức mạnh bùng nổ dường như đã không còn mạnh nữa. Cô ấy tiếp tục đẩy đối thủ ra. Cả hai cùng tung cú đấm tay sau. Cú phản công đều không trúng đích. Trương Vĩ Lệ vẫn đang cố gắng đạp ngang, không thể đạp ra được. Lúc này lực đã không còn đủ. Võ sĩ Nhật Bản Sasaki Satoko áp sát. Lúc này Trương Vĩ Lệ dường như không còn cách nào khác, chỉ có thể đẩy ra. Cô ấy tiếp tục tung cú đấm nặng bằng tay sau. Đối thủ cũng phản công rất nhanh. Cú đấm tay sau đó đã trúng vào Trương Vĩ Lệ. Trương Vĩ Lệ thực sự đã chiến đấu hết mình. Tân binh thì sao chứ? Tới đây là để chiến đấu với những người giỏi nhất. Dù thế nào cũng phải thể hiện được khí chất của mình. Vẫn là những cú phản đòn khi bị kéo đầu. Những cú phản đòn như thế này rất dễ gây ra knock-out. Nhưng trận đấu đã ở giai đoạn cuối rồi nên lực đấm đã không còn đủ mạnh. Cả hai vẫn đang tiếp tục. Những cú đấm lúc này có vẻ đã không còn đúng kỹ thuật nữa. Ở góc đài, hình như là Lý Cảnh Lượng thì phải. Ai có thể ngờ rằng nhiều năm sau, hai người họ đã gánh vác cả nền MMA và trở thành niềm tự hào của đất nước. Trương Vĩ Lệ bị đẩy lùi. Võ sĩ Nhật Bản cũng không bỏ cuộc. Thể lực của cô ấy dường như cũng đã giảm sút nhưng vẫn liên tục tấn công. Và rồi, 3 hiệp đấu đã kết thúc. Mặc dù đây là trận đấu đầu tiên của Trương Vĩ Lệ, nhưng tinh thần chiến đấu thực sự rất mãnh liệt. Trận đấu này thực sự vô cùng hấp dẫn. Hãy cùng xem quyết định của các trọng tài. 3 vị trọng tài Nhật Bản đồng lòng chấm điểm 29-28. Võ sĩ Nhật Bản Sasaki Satoko giành chiến thắng, một chiến thắng xít sao. Sau trận đấu, Trương Vĩ Lệ cũng rất lịch sự. Cả hai đã thể hiện sự tôn trọng lẫn nhau. Không thể ngờ rằng trận đấu thời trẻ của Trương Vĩ Lệ lại hấp dẫn đến vậy. Thật là một trận đấu mãn nhãn.